Các bạn vừa được chứng kiến một kỹ thuật nâng cao trong TN Method có tên gọi là Pseudo TNLS. Thì trong video này mình sẽ hướng dẫn cho các bạn kỹ thuật này. Nhưng trước tiên mình khuyên các bạn nên xem trước hai video, đó chính là TN Method Tip and Trick Recognition và TN Method Tutorial để dễ hiểu hơn trong video này. Link hai video mình sẽ để ở dưới phần description nhé. Pseudo TNLS là một kỹ thuật nâng cao trong TN Method. Nó sẽ giúp tiến tới bước TNLL từ slot thứ 3 khi mà hai slot cuối có một góc được giải trong một slot và một cạnh được giải trong slot còn lại. Ngoài ra, nó còn là sự kết hợp của Pseudo Sorting và TNLS, cho nên vẫn giữ lại tính chất của cả hai. Đầu tiên, mình sẽ nói sơ về Pseudo Sorting. Thì trước hết các bạn cần biết một khái niệm gọi là EO, Orientation. Thì khái niệm này có rất nhiều ở trong CC Method. Thì hiểu đơn giản, một cái cạnh nó sẽ có hai trạng thái đúng hoặc trạng thái sai. Trạng thái đúng thì các bạn có thể giải cái cạnh đó nó mà không cần dùng tầng F hoặc B. Ví dụ như cạnh này thì nó là ở trạng thái đúng thì các bạn có thể chỉ cần đưa cái tầng R thôi là các bạn đã giải được cái cạnh đó rồi, mà không cần dùng tầng F hoặc tầng B. Hoặc đơn giản là các bạn thấy mặt bên của cạnh đó nó sẽ trùng với màu tăm của mặt bên. Đối với trạng thái sai thì cái cạnh đó các bạn phải dùng tầng F hoặc B để giải. Thì như cạnh này mình đưa xuống đây thì các bạn sẽ thấy nó là sai. Thì mình phải dùng tầng F để như vậy thì mới giải được nó ha. Hoặc đơn giản các bạn có thể thấy là màu của mặt bên nó sẽ khác với lại màu của tăm của mặt bên. Thì EO cần thiết trong Pseudo là bởi vì nó sẽ giúp cho các bạn nhận biết được trường hợp của F2L. Thì như là trường hợp này thì các bạn sẽ thấy là đây là cạnh đúng và nó sẽ tạo ra một cái F2L, đó chính là F2L này. Còn đối với trường hợp này là cái cạnh nó sai thì nó sẽ là một cái F2L như này. Thì Pseudo đơn giản đó chỉ là một cái slot nó có một cái góc chưa được giải và một cái slot khác nó có một cái cạnh chưa được giải, và mình ghép nó lại với nhau mình sẽ tạo thành một cái slot ảo. Sau đó mình sẽ áp dụng công thức của F2L và trả về. Đó là xong. Đó là mình sẽ giải hai cặp F2L cùng lúc. Thì đây được gọi là Pseudo Sorting. Còn như trường hợp này thì cũng như vậy luôn, mình sẽ đưa đây thành một cái slot ảo và mình sẽ dùng công thức của F2L này và trả về. Đó là xong về Pseudo Sorting. Đến đây thì mình mong là các bạn đã nắm rõ được các tính chất và cách làm của Pseudo Sorting và TNLS. Thì Pseudo TNLS nó sẽ có hai set. Set đầu tiên là cạnh đúng như này, set thứ hai là cạnh sai như này. Thì ví dụ như trường hợp như này, đầu tiên Pseudo Sorting sẽ xoay qua đây để tạo ra được một slot ảo như này. Tiếp theo TNLS thì các bạn thấy một bên như này có màu vàng xoay hướng này, thì cái góc màu trắng các bạn sẽ xoay trong tưởng tượng là ngược chiều kim đồng hồ là như này. Thì các bạn sẽ thấy được nó sẽ ra được một cái trường hợp VOS khá đơn giản, đúng không? Tiếp theo các bạn thấy trạng thái góc như này thì các bạn sẽ biết được là nó sẽ ra set TTLL cộng trong bộ TNLL. Thì các bạn làm công thức của VOS. Rồi tiếp theo thì các bạn khoan trả Pseudo về mà các bạn hãy làm luôn công thức của TNLL, sau đó hãy trả về thì vẫn ok nhé. Ví dụ như trường hợp như này thì đầu tiên Pseudo sẽ tạo ra được một slot ảo như này. Tiếp theo các bạn thấy một bên như này có màu vàng xoay hướng này, thì góc màu trắng các bạn sẽ xoay trong tưởng tượng là theo cùng chiều kim đồng hồ là như này. Thì các bạn thấy được ra một cái VOS khá đơn giản. Thì các bạn sẽ làm công thức của VOS đó, nhưng các bạn thấy được cái trạng thái góc nó như này thì các bạn biết trước được là nó sẽ ra set là TTLL trừ trong TNLL. Thì các bạn bây giờ làm công thức của VOS. Rồi các bạn khoan trả Pseudo về và các bạn làm luôn công thức của TNLL. Rồi các bạn trả Pseudo về. Đó là xong Pseudo TNLS.